Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 270, ngay khi Thạch Hạo tu luyện xong thì cùng lúc đó, cái tên vô úy sư tử đã đi tới và khiêu chiến khiến Thạch Hạo thích thú. Chẳng mấy chốc, vô úy sư tử đã lao thẳng xuống cái ao nhỏ hướng về phía Thạch Hạo và bắt đầu tấn công hắn vô cùng quyết liệt. Trên bờ, rất nhiều người đứng xem vô úy sư tử trừng trị Thạch Hạo, cũng không có ai dám xuống xem hai bên giao chiến. Thế nhưng, khi Hoàng Kim sư tử vừa mới lao tới thì cũng là lúc Thạch Hạo đã ở đây chờ sẵn. Chớp mắt thấy Hoàng Kim sư tử, Thạch Hạo đã thuấn di tới. Tiếp theo, Thạch Hạo liền lên gối rồi cùi trỏ tẩn cho vô úy sư tử một trận như tử, khiến con sư tử kia hét lên trong đau đớn chẳng cam lòng. Tuy nhiên, vẫn chưa dừng lại, sau khi tẩn cho nó vài đòn, Thạch Hạo lại một cước đá văng nó từ dưới đáy hồ lên cao, khiến nơi đây chấn động. Đá nó lên không trung, Thạch Hạo lại một cước đạp thẳng nó xuống mặt đất. Sơ khắc bị ăn tẩn, nó chỉ có thể gào khóc nói: "Ta không cam lòng mà." "Ngươi không cam lòng thì sao? Năm đó, bộ tộc của các ngươi đã phản bội, sát hại vô số sinh linh cửu thiên, phải nghĩ tới kết quả của ngày hôm nay." Đến đây, Thạch Hạo nhìn chăm chăm vào con sư tử đẫm máu trước mặt, rồi lẩm bẩm tính toán: "Để ta nghĩ thử xem nào, là kho hay là hấp đây ta?" Nghe thế, con sư tử kia sợ hãi run rẩy, chưa kịp phản ứng, phụt một tiếng, toàn bộ chiếc xương đuôi vàng óng của Hoàng Kim sư tử đã bị Thạch Hạo chém lìa. Cuối cùng, Thạch Hạo xách ngược thân hình khổng lồ của Hoàng Kim sư tử trong tay, tựa như một con chó lạnh lùng đối mặt với đám đông. Đám người trên bờ thấy vậy liền biến sắc, quát lớn: "Hoàng, ngươi biết mình sẽ có kết cục ra sao không?" Nghe thế, Thạch Hạo mặc kệ, còn con sư tử kia chạm vào lòng tự ái, nó bất ngờ bùng nổ lệ khí ngập tràn, bộ lông dựng đứng phát ra uy thế khiếp người. Thế nhưng, Thạch Hạo lại nhẹ như mây gió, hắn chỉ nhẹ nhàng giơ bàn tay trong suốt như ngập lên, long lánh ánh vàng nhạt rồi ép thẳng xuống. Một chưởng này bá đạo đến mức đánh tan tành toàn bộ khí thế đang tăng vọt, ép Hoàng Kim sư tử rớt lại nguyên hình. Đến đây, Thạch Hạo cười nhẹ nói: "Ở đây có tới 7 phần đại tu sĩ truy sát ta, hiện giờ nên diệt sạch toàn bộ, xem như là một kết thúc có hậu." Nghe thế, ông lão áo bạc nhăn mặt, nhưng đúng lúc này, lão cảm ứng được điều bất thường, sắc mặt đại biến, kinh hoàng hét lớn: "Không ổn, mau lui lại!" Thế vậy, Thạch Hạo quát: "Trốn nhanh, không nên quay đầu lại, trốn được bao nhiêu thì trốn." Dứt lời, hắn há miệng hét dài một tiếng, đánh thức con rồng đang ngủ say ở vách núi. Đòn lôi đình kinh thế đánh thẳng xuống tấm bia đá phong ấn, khiến sợi xích sắt to lớn vang lên những tiếng leng keng chói tai. Ngay sau đó, chỉ thấy một vài tu sĩ trẻ tuổi dị vực hét thảm, thân thể bị xoắn nát thành 4-5 miếng. Không một ai có thể xé rách bầu trời hay mở cánh cửa không gian để chạy trốn vì bị pháp tắc mạnh mẽ nhất bảo vệ phong tỏa. Nhìn thấy cục diện đổ vỡ, Thạch Hạo mang theo Hoàng Kim sư tử chìm xuống đáy ao để lánh nạn. Trước khi đi còn hét lớn một tiếng vang dội: "Long tộc tiền bối cổ đại mạnh mẽ cái thế, xin người hãy ra tay lấy mạng đám lão già chết tiệt này." Hoàng Kim sư tử lúc này quá uất ức, nó giết lớn hỏng đúng quy vu tận: "Hoàng, ta liều mạng với ngươi." Nghe thế, Thạch Hạo vô tình giáng xuống một tát đánh gãy xương cốt toàn thân của nó rồi quát: "Muốn tự hủy à? Không dễ vậy đâu, ngươi tạm thời sống thêm chút nữa đi." "Ngươi muốn thế nào?" "Thu người làm thú cưỡi, ngày sau sẽ điều khiển ngươi trên chiến trường, đại chiến với quần hùng dị vực." Đúng lúc này, trên mặt ao bỗng chuyển tới những tiếng rung động, sóng nước tung tóe dữ dội. Trong cơn sinh tử, một nhóm người mạnh mẽ cũng nhảy xuống vào trong ao luân hồi, hòng tìm kiếm một con đường sống. Chứng kiến cảnh tượng những kẻ săn mồi sập bẫy, Thạch Hạo ở dưới đáy ao nở một nụ cười đầy cay nghiệt và vô tình. "Ha ha, tới rồi, một nắm sủi cảo đã vào nồi, ta nên thỏa thích thu hoạch thôi." Cùng lúc đó, bên ngoài ao nước, càn khôn hoàn toàn vỡ vụn, con cổ thú đệ nhị thiên hạ đã chính thức mở mắt thức tỉnh hoàn toàn. Sức mạnh diệt thế bùng nổ như vụ bão, khiến toàn bộ tu sĩ đang lưu vong đều rơi vào cảnh tuyệt vọng tột cùng. Những người không kịp nhảy vào ao nước mà chọn cách bỏ chạy đều lần lượt nổ tung, tưới đỏ cả bầu trời. Trong cơn tuyệt vọng, chỉ còn sót lại 1-2 người tả tơi liên tục la hét. Nghe tiếng hét, một người từ trong dãy núi xa xôi quát hỏi: "Đã xảy ra chuyện gì? Tại sao lại phát cảnh báo như vậy?" "Có một con cổ thú phục sinh mà chúng ta thì bỏ mạng gần hết cả rồi." "Từ từ, chúng ta tới rồi." Nói rồi, bọn họ đồng thời thực hiện một biện pháp tối hậu, mời bất hủ hiện thế, vạch trần phong ấn, viết pháp chỉ vô địch. Họ lập tức mở ra phong ấn của một chiếc bình cổ thần bí, đổ huyết dịch óng ánh của bất hủ lên trên tờ pháp chỉ đang phát sáng. Thế nhưng, hành động đó đã hoàn toàn chọc giận con cổ thú cái thế. Từ nơi sâu trong rừng rậm thiên phố, một tiếng rít gào to lớn kinh thiên động địa vang lên, tờ pháp chỉ vô thượng rách tan ngay tại chỗ. Dưới ao, Thạch Hạo nhận ra ván cực liều mạng của mình đã thắng. Nhờ vào 3 chữ ao luân hồi và tấm bia đệ nhị thiên hạ, hắn đoán được mối liên hệ thần bí giữa hai ngọn núi. Trận đánh cược này đã giúp hắn quét sạch đại quân truy sát. Hắn nhìn quanh rồi lẩm bẩm suy đoán: cô tộc cùng người trẻ tuổi của đế tộc chưa hề tiến lên núi đá, không biết bọn họ có ở trong khu này không, hay đã bỏ mạng chưa. Lúc này, Hoàng Kim sư tử ở bên cạnh đang rơi vào trạng thái thẫn thờ, ủ rũ vì bóng tối tâm lý quá lớn. Nó bi phẫn gầm thét tự trách: "Ta là tội nhân mà." Thạch Hạo nghe thấy vậy thì nheo mắt lại, vung tay giáng thẳng một cái bạt tai lanh lảnh, khiến con sư tử vàng văng mạnh lên mặt nước. Bị đánh bất ngờ, Hoàng Kim sư tử trợn mắt gầm lên dữ dội.
Thấy thế, Thạch Hạo thẳng tay vung thêm một cái tát khiến con sư tử quay cuồng ngã nhào. Đến đây thì hết tập 271. Liệu rằng tập 272 Thế giới hoàn mỹ sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.